Trái chanh nào mà lá bự vậy? Chanh anh về anh quậy nước anh uống đi mà. Không tin, cái này bự. Là về uống đi nè, cắt đi uống. Ô, trái này trái bự á. Bự vậy chanh ông ơi. Trời ơi, cho giống út chồng. Ủa, trái chanh nào mà lớn rồi trời? Nước nhiều lắm á. Ở kỳ út có cho mình cái cây mà nhà mình trồng bị chết. Chanh gì bự vậy? Nè ông lấy hột ra ông trồng đi. Người ta chiết chứ ai đâu mà trồng hột. Cái út Nói là biết dân không có về nông nghiệp. Con đó nó xuất thực mà. Ủa, chanh gì mà bự dữ trời? Ok, cây nguyệt quế mình đi ăn cắp ha Cường ha. Nói ăn cắp thì hơi nặng lời, người ta chỉ mượn người ta trồng thôi. Thôi, ăn cắp tôi nói ăn cắp à. Mượn gì mượn phải hỏi ý chứ này nó lấy trong đường. Rồi, cảm ơn Út nha. Giả bộ ghé thăm xu được trái chanh.